Vậy tại sao ResNet lại hoạt động tốt như vậy? Hãy xem qua một ví dụ minh họa tại sao ResNet lại hoạt động tốt. Ít nhất là theo nghĩa bạn có thể làm cho chúng sâu hơn, và sâu hơn mà không thực sự ảnh hưởng đến khả năng của bạn. Ít nhất là làm cho chúng hoạt động tốt trên tập huấn luyện. Và hy vọng, như bạn đã hiểu từ khóa học thứ 3 trong chuỗi này, việc đạt kết quả tốt trên tập huấn luyện thường là điều kiện tiên quyết để đạt kết quả tốt trên tập giữ lại holdout, hoặc trên tập phát triển dev, hoặc trên tập kiểm tra test. Vì vậy, việc có thể huấn luyện ResNet để hoạt động tốt trên tập huấn luyện là một bước đầu tiên tốt để đạt được điều đó. Hãy xem xét một ví dụ. Những gì chúng ta đã thấy trong video trước là nếu bạn làm cho một mạng sâu hơn, nó có thể gây tổn hại đến khả năng huấn luyện mạng của bạn để làm tốt trên tập huấn luyện. Và đó là lý do tại sao đôi khi bạn không muốn một mạng quá sâu. Nhưng điều này không đúng, hoặc ít nhất là ít đúng hơn nhiều khi bạn đang huấn luyện một ResNet. Vì vậy, hãy xem qua một ví dụ. Giả sử bạn có x đầu vào cho một mạng neuron lớn nào đó, và đầu ra này là một số kích hoạt AL. Giả sử cho ví dụ này, bạn sẽ sửa đổi mạng neuron để làm cho nó sâu hơn một chút. Vì vậy, bạn là mạng neuron lớn tương tự, và đầu ra này là AL, và chúng ta sẽ thêm một vài lớp phụ vào mạng này. Vì vậy, hãy thêm một lớp ở đó, và một lớp khác ở đó. Và đầu ra này sẽ là AL cộng 2. Chỉ có điều hãy biến khối này thành một khối ResNet, một khối phần dư với đường tắc bổ sung đó. Và để cho dễ hình dung, giả sử trong toàn bộ mạng này, chúng ta đang sử dụng hàm kích hoạt ReLU. Vì vậy, tất cả các kích hoạt sẽ, bạn biết đấy, lớn hơn hoặc bằng 0, ngoại trừ đầu vào x, phải không? Bởi vì hàm kích hoạt ReLU xuất ra các số bằng 0 hoặc dương. Bây giờ hãy xem AL cộng 2 sẽ là gì. Để sao chép biểu thức từ video trước, AL cộng 2 sẽ bằng ReLU áp dụng cho ZL cộng 2, và sau đó cộng với AL. Trong đó phép cộng AL này đến từ mạch ngắn từ kết nối bỏ qua mà chúng ta vừa thêm. Và nếu chúng ta mở rộng điều này ra, nó bằng V của W L cộng 2 nhân với A của L cộng 1. Cộng với BL cộng 2, vì vậy ZL cộng 2 bằng với, cộng với AL. Bây giờ, hãy chú ý một điều. Nếu bạn đang sử dụng điều chuẩn L2 hoặc trọng số K, điều đó sẽ có xu hướng làm giảm giá trị của W L cộng 2. Nếu bạn đang áp dụng trọng số K cho B, điều đó cũng sẽ thu nhỏ cái này. Mặc dù, tôi đoán trong thực tế, đôi khi bạn làm và đôi khi bạn không áp dụng trọng số K cho B. Nhưng W thực sự là, thuật ngữ chính cần chú ý ở đây. Và nếu W L cộng 2 bằng 0, và giả sử vì mục đích tranh luận rằng B cũng bằng 0, thì các thuật ngữ này sẽ biến mất vì chúng bằng 0, và sau đó D của AL. Cái này chỉ bằng ao, phải không? Bởi vì chúng ta đã giả định rằng chúng ta đang sử dụng hàm kích hoạt ReLU, và do đó tất cả các kích hoạt đều không âm. Và vì vậy D của ao là ReLU áp dụng cho một đại lượng không âm, vì vậy bạn chỉ nhận lại ao. Vì vậy, điều này cho thấy rằng hàm đồng nhất rất dễ để khối phần dư học, và rất dễ để có được ao cộng 2 bằng ao vì kết nối bỏ qua này. Và điều đó có nghĩa là thêm 2 lớp này vào mạng của bạn. Nó không thực sự gây tổn hại đến khả năng của mạng neuron của bạn để làm tốt như mạng đơn giản hơn này mà không có 2 lớp phụ này, bởi vì nó khá dễ dàng để nó học hàm đồng nhất để chỉ sao chép AL thành AL cộng 2 bằng cách sử dụng, bất chấp việc bổ sung 2 lớp này. Và đây là lý do tại sao việc thêm 2 lớp phụ, thêm khối phần dư này vào đâu đó ở giữa hoặc cuối mạng neuron lớn này, nó không làm giảm hiệu suất. Nhưng tất nhiên, mục tiêu của chúng ta không chỉ là không làm giảm hiệu suất, mà là giúp tăng hiệu suất. Và vì vậy, bạn có thể tưởng tượng rằng nếu tất cả các đơn vị ẩn này, nếu chúng thực sự học được điều gì đó hữu ích, thì có lẽ bạn thậm chí có thể làm tốt hơn cả việc học hàm đồng nhất.
Và điều gì xảy ra sai trong các mạng rất sâu? Trong các mạng rất sâu mà không có các kết nối bỏ qua, các kết nối phần dư này là khi bạn làm cho mạng ngày càng sâu hơn. Nó thực sự rất khó để chọn các tham số mà học được ngay cả hàm đồng nhất. Đó là lý do tại sao rất nhiều lớp cuối cùng làm cho kết quả của bạn tệ hơn, thay vì làm cho kết quả của bạn tốt hơn. Và tôi nghĩ lý do chính khiến mạng phần dư hoạt động là rất dễ dàng cho các lớp phụ này để học phần dư, để học hàm đồng nhất mà bạn được đảm bảo rằng nó không làm giảm hiệu suất. Và sau đó, bạn biết đấy, rất nhiều khi bạn có thể gặp may và nó thậm chí còn giúp tăng hiệu suất, hoặc ít nhất là dễ dàng hơn để đi từ một đường cơ sở tốt là không làm giảm hiệu suất và sau đó gradient descent chỉ có thể cải thiện giải pháp từ đó. Vì vậy, một chi tiết nữa trong mạng phần dư đáng thảo luận, đó là thông qua phép cộng này ở đây, chúng ta đang giả định rằng ZL cộng 2 và AL có cùng chiều. Và vì vậy, những gì bạn thấy trong RusNet là rất nhiều cách sử dụng các phép tích chập giống nhau để chiều của cái này bằng với chiều, tôi đoán, của lớp này hoặc của lớp đầu ra. Vì vậy, họ thực sự có thể thực hiện kết nối mạch ngắn này. Bởi vì phép tích chập giống nhau bảo toàn kích thước, và do đó, bạn dễ dàng thực hiện để có mạch ngắn này, và sau đó thực hiện phép cộng hai vector có chiều bằng nhau này. Trong trường hợp đầu vào và đầu ra có kích thước khác nhau, ví dụ, nếu đây là chiều 128 và Z, hoặc do đó out là chiều 256, ví dụ. Điều bạn sẽ làm là thêm một ma trận phụ, chúng ta gọi đó là WS ở đây. Và WS trong ví dụ này sẽ là một ma trận có chiều 256 x 128. Vì vậy, WS nhân với out trở thành chiều 256. Và phép cộng này bây giờ là giữa hai vector có chiều 256. Và một vài điều bạn có thể làm với VFS. Nó có thể là một ma trận các tham số được học. Nó có thể là một ma trận cố định chỉ thực hiện đệm bằng 0. Vì vậy, nó lấy AL và sau đó đệm bằng 0 để có chiều 256. Và một trong hai phiên bản đó, tôi đoán, có thể hoạt động. Vì vậy, cuối cùng, hãy xem RusNet trên hình ảnh. Vì vậy, đây là những hình ảnh tôi lấy từ bài báo của Hứa và Cộng sự. Đây là một ví dụ về một mạng thông thường. Và trong đó bạn nhập một hình ảnh và sau đó có một số lớp tích chập cho đến khi cuối cùng bạn có đầu ra softmax ở cuối. Để biến điều này thành một RusNet, bạn thêm các kết nối bỏ qua bổ sung đó. Và tôi sẽ chỉ đề cập đến một vài chi tiết. Có rất nhiều phép tích chập 3x3 ở đây và tất cả những phép này, hầu hết trong số này là các phép tích chập 3x3 giống nhau. Và đó là lý do tại sao bạn đang thêm, bạn biết đấy, các vector đặc trưng có chiều bằng nhau. Vì vậy, thay vì một lớp kết nối đầy đủ, đây thực ra là các lớp tích chập, nhưng vì chúng là các phép tích chập giống nhau, nên kích thước được bảo toàn. Và vì vậy, ZL cộng 2, cộng với AL phải phép cộng có ý nghĩa. Và tương tự như những gì bạn đã thấy trong rất nhiều mạng trước đây, bạn có một loạt các lớp tích chập, và sau đó thỉnh thoảng cũng có các lớp tổng hợp pooling, hoặc các lớp tổng hợp hoặc giống tổng hợp. Và bất cứ khi nào một trong những điều đó xảy ra, thì bạn cần thực hiện điều chỉnh kích thước. Mà chúng ta đã thấy trên trang chiếu trước, bạn có thể thực hiện với ma trận VFS. Và sau đó như thường thấy trong các mạng này, bạn có tích chập, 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 và sau đó ở cuối, bạn biết đấy, có một lớp kết nối đầy đủ sau đó đưa ra dự đoán bằng cách sử dụng một softmax. Vậy là xong về RusNet. Tiếp theo có một ý tưởng rất thú vị đằng sau việc sử dụng mạng Neutron với bộ lọc 1x1, phép tích chập 1x1. Vậy thì phép tích chập 1x1 có ích lợi gì? Hãy xem video tiếp theo.